Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong toàn bộ các thế lực lớn trên đại lục, bản thể tông có lẽ chính là tông môn hiếu chiến nhất. Xét trên toàn bộ giới hồn sư, dù bản thể tông rất ít xuất hiện nhưng danh tiếng lại nổi như cồn. Giới hồn sư có 3 dạng đặc biệt, đứng thứ nhất dĩ nhiên là tào hồn sư, mà những người có thể so được với tào hồn sư là chỉ có bản thể tông. Mà trong mắt nhiều người, bản thể tông thậm chí còn đáng sợ hơn tào hồn sư nữa. Tào hồn sư tuy mạnh nhưng bọn chúng chủ yếu hoạt động riêng lẻ. Nhưng bản thể tông thì khác, đây là một tông môn chân chính vừa thần bí, vừa được người đời tặng cho một chữ tà. Bấy nhiêu đã đủ biết thực lực tổng thể của bản thể tông khủng khiếp đến mức nào. Chính vì thế từ xưa đến nay, tông môn này không chỉ hành sự vô lý mà còn chẳng ngại va chạm. Chỉ cần đạt được mục đích, chúng sẵn sàng phát động xung đột với các thế lực khác. Hơn 2.000 năm trước, bản thể tông đã từng xuất thế dấy lên một trận phong ba khiến cho học viện Sử Lai Khắc phải hứng mũi chịu sào. Khi ấy, người của bản thể tông đi vào tinh đấu đại xâm lâm, liệp sát điển lúc 7 con hồn thú 10 vạn năm. Vì thế, mới dẫn phát một trận thú triều, cả đám hồn thú chạy ra khỏi tinh đấu đại xâm lâm, suýt chút đã làm bách tính lâm vào cảnh lầm than. Tình hình lúc đó vô cùng cấp bách, tứ đại hung thú của tinh đấu đại xâm lâm hợp lực tấn công, mục tiêu của thú triều lại là thành Sử Lai Khắc. Bởi vậy, học viện chỉ đành triệu tập toàn bộ cao thủ đỉnh phong, thành lập nên Hải Thần Các, phối hợp với bản thể tông để ngăn cản thú triều bạo động. Cũng từ sau lần đó, bản thể tông ký hiệp định hòa bình, hứa sẽ không vào tinh đấu đại xâm lâm liệp sát hồn thú 10 vạn năm nữa mới miễn cưỡng giải quyết được tai họa. Thế nhưng không ngờ rằng, sau một thời gian ẩn thế, khi phát hiện ra Hoắc Vũ Hạo có vũ hồn bản thể thì tông môn này lập tức đem người đến học viện Sử Lai Khắc làm loạn. Nhờ vào sức mạnh cường đại cũng như ưu thế về hồn hoàn, tông chủ Độc Bất Tử đã khiến huyền lão 98 cấp rơi vào thế hạ phong. Cũng may, nhờ có Long Thần Đấu La Mục lão ra mặt, bọn họ mới tạm thời rút quân. Thế nhưng Độc Bất Tử cũng khẳng định rằng chỉ cần Hoắc Vũ Hạo ra khỏi học viện Sử Lai Khắc, bản thể tông nhất định sẽ không bỏ qua. Tuy nhiên, chưa dừng lại ở đó, dưới sự cai trị bá đạo của Độc Bất Tử, sau này khi phát hiện ra phôi thai hồn thú 10 vạn năm có khả năng giúp hồn sư mở ra vũ hồn thứ hai đang ở Minh Đức Đường, bản thể tông cũng không ngại va chạm, dẫn theo một đội quân hùng mạnh đến cướp đoạt. Vì kế hoạch lần này, bản thể tông có thể nói là nhọc lòng không ít, chỉ riêng giai đoạn chuẩn bị cũng đã gần 2 năm. Vừa xuất hiện, bản thể tông đã lập tức ra tay đánh phủ đầu, đem mật thất Minh Đức Đường ẩn dưới lòng đất hóa thành một bãi phế tích. Sau khi mở màn bằng một trận gió tanh mưa máu, hơn 100 người bản thể tông đều từ cấp bậc hồn thánh trở lên đã hiện thân. Phải biết rằng, cho dù là ở học viện Sử Lai Khắc, muốn gọi đến một đám cường giả như thế cũng không dễ chút nào. Sau khi bất ngờ đánh úp học viện Nhật Nguyệt tập kích Minh Đức Đường thì Độc Bất Tử cũng xuất hiện, nói ra mục đích đến đây. Hoắc Vũ Hạo lúc bấy giờ cũng đang có mặt ở Minh Đức Đường, hoàn toàn không dám chui ra ngoài, bởi vì sau khi cảnh cáo giao đổ ra không thấy phía Minh Đức Đường phản hồi, bản thể tông tiếp tục làm ra một hành động bá đạo hơn. Chỉ lát sau, thêm hơn 100 hồn đạo sư nữa ngã xuống trong vũng máu, dù họ cũng không tệ xuất ra hồn đạo khí phản kháng, nhưng cường giả bản thể tông quả thực vượt xa thực lực bọn họ rất nhiều. Chưa kể đến, trong đó còn có đến 10 mấy cường giả phong hào đấu la, những kẻ đó thì hồn đạo khí nào mà chống cho nổi chứ. Thế nhưng, Minh Đức Đường là cơ sở nghiên cứu hồn đạo khí tốt nhất đại lục, cũng không phải dễ đối phó như vậy. Chỉ tích tắc bất ngờ lúc đầu, tiếng chuông cảnh báo reo lên inh ỏi, đợt phản kích của Minh Đức Đường đã chuẩn bị bắt đầu. Cũng tại khoảnh khắc ấy, đường chủ Kính Hồng Trần cũng đã hiện thân, mặc dù thực lực thấp hơn Độc Bất Tử nhưng dựa vào ưu thế về hồn đạo khí nên đã cùng bản thể tông chiến đấu một trận lưỡng bại câu thương. Trong lúc Độc Bất Tử chiến đấu với Kính Hồng Trần thì người của bản thể tông không biết đã xâm nhập vào bên dưới mật thất trong lòng đất Minh Đức Đường từ lúc nào. Hiển nhiên, đòi không được thì bọn chúng lùng sục toàn bộ nơi này lên để tìm cho ra hồn thú đang bị phong ấn bên trong phong thần đài. Thế nhưng, sự việc phát sinh ngoài ý muốn, phong thần đài bị nứt, Tuyết Đế vì không muốn để bản thân rơi vào tay nhân loại đã quyết định tự bạo. Nó trực tiếp phát động một thân tu vi khủng bố, hóa thành hỏa dược, tạo thành một sức nổ kinh khủng, không gì sánh kịp, phát nổ sâu bên trong lòng đất. Nếu có thể dùng cấp bậc để đánh giá mức độ vụ nổ thì Kính Hồng Trần nhất định quả quyết. Đây chính là vụ nổ mang uy lực của một hồn đạo khí cấp 10 từ trước đến nay chưa từng có trong sử sách. Sau vụ nổ ấy, Minh Đức Đường tổn thất nặng nề mà bản thể tông thấy mục tiêu không còn thì cũng lập tức rút lui. Có thể thấy, dù đối thủ là tinh đấu đại xâm lâm đứng sau lưng là Đế Thiên gần 90 vạn năm hay học viện Sử Lai Khắc khi có cường giả chính cấp cực hạn cho đến Minh Đức Đường sở hữu hồn đạo khí tân tiến nhất đại lục thì cũng không khiến bản thể tông sợ hãi đúng không các bạn? Không biết rằng nếu tông môn này phát động công kích đến Hạo Thiên Tông có hai đại thần thú trấn thủ thì cái kết sẽ ra sao các bạn nhỉ? Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!